Chào mừng bạn trở lại với kênh Pink Styles. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng thưởng thức những pha lội ngược dòng kinh điển của tiểu ma vương Tôn Doanh Sa. Chính xác, phải đánh cho đối thủ tơi bời mới hả? Wow, không hề có một chút nhân nhượng. Đúng vậy, cảm giác như là chuyện gì đang xảy ra thế này. Tôi không thể tin vào mắt mình nữa. Không thể nào, rốt cuộc ai đã chọc giận một Tôn Doanh Sa vốn hiền lành, điềm tĩnh. Cô ấy còn tuyên bố sẽ đánh cho đối thủ tơi tả, đến mức huyền thoại Đặng Á Bình cũng phải kinh ngạc vì cá tính này. Thậm chí, cô còn phớt lờ cả chiến thuật của huấn luyện viên, chỉ muốn khô máu với đối thủ, quyết chiến một trận ra trò. Chuyện gì đã thực sự xảy ra trên sân? Hãy cùng quay ngược thời gian để tìm hiểu nhé. Đây là trận tứ kết giải đồng đội thế giới năm 2019. Tài năng trẻ 19 tuổi Tôn Doanh Sa đối đầu tay vợt số 1 nước Mỹ Trương An, 23 tuổi. Tên của cô là Trương An. Trương An có quê gốc ở Tây An, Thiểm Tây. Cô ấy còn được biết đến với cái tên Lily Giang. Cô đã được đào tạo bài bản từ nhỏ tại Trung Quốc. Sau này, cô trở thành tay vợt chủ lực của Mỹ tại kỳ World Cup trước đó. Với lối đánh tấn công sắc lẹm, cô liên tiếp hạ gục tay vợt số 1 Nhật Bản Hirano Miu và hàng loạt nhà cự vô địch thế giới khác. Cô chính là ngựa ô duy nhất từ vòng loại thẳng tiến vào bán kết. Nhưng ngựa ô này lại đụng phải một Tôn Doanh Sa còn đáng gờm hơn cả cô. Tôn Doanh Sa ở tuổi 19 đã bỏ túi 3 chức vô địch danh giá. Cú thuận tay của cô chưa bao giờ ngán bất kỳ ai. Chỉ có điều cá tính của cô khá mạnh, còn lại thì không có điểm gì để chê. Vậy tay vợt số 1 nước Mỹ đã làm gì khiến cho một Tôn Doanh Sa điềm tĩnh lại trở nên máu lửa đến thế? Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng đến với trận đấu này. Trận đấu chính thức bắt đầu. Tôn Doanh Sa đã cho thấy thế nào là nhiệt huyết tuổi trẻ. Không cần biết bạn là ngựa ô hay hắc mã, tôi chỉ biết tấn công và tấn công. Tuyệt vời. Ngay từ quả giao bóng là một pha tấn công chớp nhoáng. Là tay vợt số 1 của Mỹ, Trương An, sao có thể chịu lép vế. Cô liên tục thay đổi nhịp độ và đáp trả bằng những pha phản công còn mạnh mẽ hơn. Cả hai tay vợt càng đánh càng hăng, nhưng Tôn Doanh Sa lại quá nôn nóng, muốn kết liễu đối thủ trong một cú đánh. Không ngờ lại mắc đến 2 lỗi giao bóng đáng tiếc. Điều này đã đẩy cô vào thế bị động. Cô gái trẻ Tôn Doanh Sa với tinh thần rực lửa, cá tính mạnh mẽ lại trỗi dậy. Cô lại càng thi đấu quyết liệt hơn, không chỉ tấn công sau khi giao bóng, mà ngay cả khi đỡ giao bóng cũng phải phản công ngay lập tức. Nhưng Trương An cũng không phải dạng vừa. Cô phát huy tối đa lợi thế tấn công nhanh của mình và dần dần chiếm thế thượng phong. Một pha bóng quá nhanh, quá đẳng cấp. Một cú đánh không thể tin nổi. Cô ấy đã thực hiện một cú vặn bóng trực diện. Và cuối cùng, Trương An đã giành chiến thắng ván đầu với tỷ số 11-8. Cả ván 1, hai tay vợt thi đấu như thể đang ăn miếng trả miếng. Hoàn toàn là một cuộc đối đầu nảy lửa. Trương An thắng ván đầu, tinh thần đang lên rất cao. Cô dường như đã tìm lại được sự tự tin vốn có. Bước sang ván thứ 2, cả hai lại tiếp tục so kè bằng những pha tấn công tốc độ. Nhưng lần này, Tôn Doanh Sa đã chủ động thay đổi điểm rơi và giành được điểm số đầu tiên. Sau khi bị Trương An gỡ hòa, Sasha không chấp nhận và lập tức giao bóng ăn điểm để tái lập khoảng cách. Chính xác. Nhưng Trương An lại dựa vào lối đánh nhanh để đưa trận đấu vào thế giằng co. Sasha liên tục tấn công bằng cú thuận tay trứ danh, nhưng đều bị Trương An phòng thủ một cách xuất sắc. Cô ấy vẫn đang bị đối thủ kiểm soát nhịp độ. Ngay sau đó, Trương An có một pha bóng chạm cạnh bàn may mắn khiến Sasha bất ngờ. Pha bóng này dường như đã châm ngòi cho ngọn lửa trong lòng Sasha. Cô thích đôi công tốc độ ư? Được thôi, tôi sẽ chiều cô tới cùng. Chuẩn bị giao bóng, tấn công thẳng vào khoảng trống bên trái tay của đối thủ. Tuyệt vời. Tiếp đó là một pha đỡ giao bóng. Với một cú vặn bóng đầy uy lực, cô liên tiếp ghi điểm. Cú đánh của tôi khiến Trương An chỉ biết cười trừ. Chắc cô ấy đang nghĩ, sao cô bé này bỗng dưng lại mạnh đến thế? Cuối cùng, khi Trương An đánh bóng rúc lưới, Tôn Doanh Sa đã xuất sắc gỡ hòa một ván. Thấy Sasha có vẻ đang hăng máu, Oliver Lý chuẩn nhắc cô đừng quá cảm tính, cần phải thi đấu linh hoạt và biến hóa hơn, đừng chỉ biết lao vào đối đầu trực diện. Nhưng rõ ràng Sasha lúc này đã quá quyết tâm và không nghe lọt tai lời nào, ngược lại còn ôm một bụng lửa giận. Với ngọn lửa quyết tâm bùng cháy, Sasha bước vào ván thứ 3. Cô muốn nhanh chóng giải quyết trận đấu, nhưng không ngờ lại để mất 2 điểm liên tiếp. Điều này càng làm cho Sasha thêm phần bực bội. Đối mặt với việc bị dẫn điểm từ sớm, cá tính mạnh mẽ của Sasha lại trỗi dậy. Không thể chấp nhận được. Đúng thế, cô ấy có cảm giác làm sao mình lại có thể bị dẫn điểm được.
Tôi không thể tin được chuyện này, đúng không cơ chứ? Chỉ cần có cơ hội là cô lập tức tung ra cú thuận tay bùng nổ. Bạn thấy đấy, cô ấy thường xuyên có những cú đánh thần tốc như vậy, hoàn toàn không màng đến chiến thuật của huấn luyện viên. Huấn luyện viên bên ngoài chỉ biết đứng ngồi không yên. Quá đẹp. Vẫn là vị trí hiểm hóc đó. Đúng rồi, không thể cản phá. Tuyệt vời, một pha xử lý mãn nhãn. Tỷ số nhanh chóng, được nâng lên 8-5, thật không thể tin nổi. Sasha đã thi đấu như lên đồng và không cho đối thủ bất kỳ cơ hội nào. Cô nhanh chóng chiến thắng ván 3 với tỷ số 11-5, vươn lên dẫn trước 2-1. Hay lắm, chính xác. Trận đấu cứ thế bước vào ván bản lề. HLV Lý Chuẩn lại một lần nữa khuyên nhủ, bảo Sasha phải tuân thủ đúng chiến thuật, đừng thi đấu theo cảm tính nữa. Nhưng Sasha với cá tính mạnh mẽ đáp lại ngay, con không muốn đánh chậm, con phải tấn công cho cô ta thua mới thôi. Huấn luyện viên cũng phải bất lực. Giờ phải làm sao đây? Thôi thì học trò cưng của mình, cứ để cô ấy thể hiện. Một đại ma vương vừa giải nghệ, thì nay lại có một tiểu ma vương kế vị. Đành vậy, cứ để cô ấy tự do sáng tạo. Bước vào ván đấu then chốt, Sasha vẫn chỉ muốn một đòn kết liễu đối thủ, nhưng không ngờ Trương An lại chơi một nước cờ bất ngờ, liên tục tấn công thuận tay, khiến Sasha có phần bị động. Muốn so kè thuận tay với Sasha sao? Cô đã tìm đúng đối thủ rồi đấy. Ở phía trái tay của cô ấy đã có vài pha xử lý rất chính xác. Chính xác, lại một cú giật bóng đầy uy lực. Một pha đôi công kéo dài rất mãn nhãn. Với ngọn lửa trong lòng, Sasha liên tục tung ra những cú đánh uy lực ở cả thuận tay và trái tay. Cô ấy quyết tâm hạ gục đối thủ. Trương An bị dồn vào thế chống đỡ vất vả, vội vàng xin tạm dừng để hội ý với huấn luyện viên. Thế nhưng sau khi trở lại sân đấu, những cú tấn công của Sasha càng thêm phần vũ bão, ra tay nhanh hơn và uy lực cũng mạnh hơn rất nhiều. Sức ép khủng khiếp khiến Trương An mất liền 2 điểm giao bóng. Cuối cùng, với một cú bỏ nhỏ tinh tế, Tôn Doanh Sa thắng ván quyết định 11-5, ấn định chiến thắng 3-1, đánh bại đội trưởng Mỹ Trương An, giúp đội Trung Quốc tiến vào vòng trong. Một Tôn Doanh Sa đầy bản lĩnh và uy lực như thế này, bạn có yêu mến không? Nếu không có Ito Mima, có lẽ đã không có một Tôn Doanh Sa của ngày hôm nay. Ito Mima ở tuổi 14 đã nổi danh trị sau một đêm, được mệnh danh là thiên tài bóng bàn. 16 tuổi cô đã tham dự Olympic và giành được huy chương. 18 tuổi, cô một mình càn quét 3 trụ cột của đội tuyển Trung Quốc. Nhưng kể từ khi gặp Tôn Doanh Sa, Ito Mima đã không ít lần phải rơi nước mắt. Thậm chí, cô từng bị Tôn Doanh Sa đánh bại và mất đi $50 tiền thưởng. Tại Olympic Tokyo ngay trên sân nhà, cô ấy vẫn bị đàn em càn quét 4-0. Tôn Doanh Sa còn được người hâm mộ ưu ái gọi là khắc tinh của Ito. Thực ra, điều khiến Ito Mima suy sụp nhất chính là trận chung kết đồng đội World Cup 2019. Khi đó, Ito Mima đã dẫn trước 2-0 sau 2 ván đầu. Chỉ cần thắng thêm một ván nữa là cô sẽ giành chiến thắng chung cuộc. Vì vậy, cô ấy nghĩ rằng Tôn Doanh Sa cũng chỉ có thế mà thôi. Thậm chí đã bắt đầu ăn mừng chiến thắng từ sớm. Nhưng điều cô không thể ngờ tới là 3 ván cuối cùng lại trở thành một ký ức không thể nào quên trong sự nghiệp của cô. Hãy cùng quay lại trận chung kết đồng đội World Cup Tokyo 2019. Trận đấu này vốn dĩ là Đinh Ninh đối đầu với Ito Mima. Nhưng vì Đinh Ninh tái phát chấn thương lưng trong trận đấu, Lưu Quốc Lương đã quyết định để Tôn Doanh Sa ra sân thay thế. Cô ấy là tay vợt số 1 của đội tuyển Nhật Bản. Em là người trẻ nhất trong đội tuyển Trung Quốc. Việc em ra sân không phải để thăm dò cô ta, mà là để em chiến đấu. Em phải là người chủ động tấn công. Em hiểu chưa? Đó mới là điều quan trọng nhất. Tay vợt 19 tuổi Tôn Doanh Sa đứng trên sân khấu lớn đối đầu với thiên tài Nhật Bản Ito Mima. Cần phải biết rằng Ito Mima ở tuổi 19 đã là tay vợt chủ lực của Nhật Bản. Cô ấy từng liên tiếp đánh bại các huyền thoại như Lưu Thi Văn, Đinh Ninh và các tay vợt hàng đầu khác của Trung Quốc. Hơn nữa, đây còn là trận đấu trên sân nhà của Nhật Bản. Nếu Tôn Doanh Sa thua trận này, cô ấy có thể sẽ mất đi cơ hội được đội tuyển quốc gia trọng dụng trong tương lai. Nhưng nếu cô ấy thắng, cô ấy rất có thể sẽ giành được một suất đánh đơn tại Olympic Tokyo. Áp lực mà Tôn Doanh Sa phải đối mặt là vô cùng lớn. Ngược lại, Ito Mima lại có lợi thế sân nhà. Cô ấy không chỉ tràn đầy tự tin mà còn thể hiện một phong độ cực kỳ xuất sắc. Quả nhiên, ngay từ ván đầu tiên, Ito Mima đã thể hiện sức mạnh áp đảo, giành ngay lợi thế dẫn trước 5 không đầy ấn tượng.
Tuyệt vời. Mặc dù Tôn Doanh Sa đã kịp thời san bằng tỷ số, nhưng có lẽ vì thiếu kinh nghiệm ở các giải đấu lớn, cô đã để thua ván đầu với tỷ số 8-11. Sang ván thứ hai, Tôn Doanh Sa nôn nóng gỡ hòa và liên tục mắc lỗi, lại một lần nữa bị dẫn 7-3 và rơi vào thế khó. Cùng với diễn biến của trận đấu, Tôn Doanh Sa đã nhận ra điểm yếu ở cú thuận tay của Ito Mima. Tôn Doanh Sa liên tục tấn công vào phía thuận tay của Ito, buộc cô ấy phải phạm lỗi và gỡ hòa tỷ số ngoạn mục 9-9. Điểm yếu thuận tay đã bị khai thác. Quá hay. Tư thế bị dẫn 5-8, cô vẫn kiên trì bám đuổi. Một cú đập bóng đầy mạnh mẽ, quá đẹp mắt. Đúng thế, nhưng đúng vào thời khắc quyết định, Tôn Doanh Sa lại liên tục mắc lỗi và một lần nữa để thua. Ở ván thứ hai, Tôn Doanh Sa bị dẫn 0-2. Ito Mima chỉ cần thắng thêm một ván nữa là có thể kết thúc trận đấu. Còn Tôn Doanh Sa muốn chiến thắng, phải thắng liên tiếp cả 3 ván còn lại. Lúc này, Tôn Doanh Sa đã bị dồn vào chân tường. Liệu cô gái trẻ có thể tạo nên một cuộc lội ngược dòng kỳ diệu? Chúng ta hãy cùng theo dõi. Ván thứ 3 bắt đầu, cả hai thi đấu vô cùng quyết liệt. Điểm số liên tục được cân bằng và nhanh chóng đạt đến mốc 5 năm. Doanh Sa tiếp tục tấn công. Ito Mima lộ rõ điểm yếu ở cú thuận tay sau một chuỗi lên điểm 6-1. Một pha đôi công trái tay rất hay. Cô đã giành lại một ván với tỷ số 11-6. Với đà tâm lý đang lên, Tôn Doanh Sa tiếp tục chiến thuật của ván trước, hoàn toàn thổi bùng lên ngọn lửa phản công. Ngay từ đầu đã dẫn trước một mạch 7-1. Một pha bóng quá đẳng cấp. Ôi, một pha xử lý không tưởng. Không chịu từ bỏ, Ito Mima đã có một đợt phản công nhỏ, nhưng vẫn không thể chịu nổi sức tấn công như vũ bão của Tôn Doanh Sa. Vẫn là một cú giao bóng dài, tỷ số là 7-10 và vẫn là một pha giao bóng ăn điểm. Tôn Doanh Sa thắng 11-7, kết thúc ván thứ tư. Tỷ số chung cuộc là 2-2. Trận đấu phải bước vào ván quyết định. Cả hai đều thể hiện quyết tâm chiến thắng. Ván đấu bắt đầu, cả hai dốc toàn lực chiến đấu, tỷ số rằng co từng điểm một. Ồ, có một sự thay đổi rất thông minh. Cú giao bóng vẫn rất hiểm hóc. Tỷ số là 8-7. Ito Mima tận dụng cú giao bóng đặc trưng để tấn công, giành match point trước. Hãy xem cú giao bóng của cô ấy. Không khí trên sân lúc này căng như dây đàn. Khán giả Nhật Bản đều nín thở chờ đợi Ito Mima giành chiến thắng. Trong khi đó, ban huấn luyện Trung Quốc thì vô cùng căng thẳng. Lúc này, khoảnh khắc cao trào nhất của trận đấu đã đến. Một cú đánh quá hay, tỷ số là 19. Sasha giao bóng bằng cú trái tay cực kỳ hiểm hóc. Phải chú ý phòng thủ. Từ 9-9 đến 12-10, tài năng trẻ Tôn Doanh Sa đã lật ngược thế cờ, giành chiến thắng trong trận đấu thứ hai. Trận đấu này xứng đáng được ghi vào sách giáo khoa về lội ngược dòng. Bị dẫn trước 0-2, nhưng lại kiên cường gỡ hòa và thắng ngược 3-2, hoàn thành một màn lội ngược dòng vĩ đại. Vào những thời khắc quyết định, bạn luôn có thể đặt niềm tin vào đội tuyển bóng bàn Trung Quốc. Không ai có thể ngờ rằng Tôn Doanh Sa, người từng đánh bại tay vợt cắt bóng số 1 thế giới năm 15 tuổi, lại bị tay vợt người Đức dẫn trước 0-2. Nếu đối thủ người Đức này thắng thêm một ván nữa, thì Tôn Doanh Sa sẽ bị loại với tỷ số 0-3. Hơn nữa, sau 3 năm bất bại trên đấu trường quốc tế, Sasha lúc này đã bị đẩy đến bờ vực thẳm. Nhưng đây chính là lúc bản lĩnh của một vận động viên lớn lên tiếng. Trong ván đấu mà tay vợt Đức đang nắm match point, liệu cô ấy có thực sự hoàn thành giấc mơ đánh bại Tôn Doanh Sa? Đây là vòng 1, 8 đơn nữ giải vô địch Macau 2023. Tôn Doanh Sa, 23 tuổi đối đầu với đàn chị 40 tuổi Hàn Oánh. Hai người đã gặp nhau 3 lần và Hàn Oánh chưa thắng được ván nào. Tại giải vô địch thế giới Houston, cô còn bị Tôn Doanh Sa đánh bại 4-0. Tuy nhiên, sau 2 năm miệt mài nghiên cứu, đàn chị Hàn Oánh đã trở lại và lợi hại hơn xưa. Đặc biệt là tại giải vô địch Macau lần này, cô đã nâng cấp và cải tiến đáng kể lối chơi của mình. Mục đích không gì khác ngoài việc đánh bại Tôn Doanh Sa để phục thù. Những ai am hiểu bóng bàn đều nhận ra, lúc này kỹ thuật cắt bóng của Hàn Oánh đã đạt đến đỉnh cao. Đối mặt với Hàn Oánh, Tôn Doanh Sa đã mắc nhiều lỗi hơn thường lệ. Lối chơi của Hàn Oánh là phòng ngự kiên nhẫn, nhưng luôn ẩn chứa những pha phản công sắc bén. Hàn Oánh sẽ tung ra những đòn tấn công bất ngờ và quyết đoán.
Nhưng những pha tấn công hôm nay khiến chúng ta cảm thấy cô ấy không còn đơn thuần là một tay vợt phòng ngự nữa. Đó là lý do tại sao cô ấy có thể dẫn trước Tôn Doanh Sa hay không. Dù Tôn Doanh Sa rất giỏi đối phó với các tay vợt cắt bóng, nhưng lúc này Hàn Oánh chỉ cần thắng thêm một ván nữa là có thể hạ gục Tôn Doanh Sa. Và để Tôn Doanh Sa có thể chiến thắng, cô ấy cần phải thắng cả 3 ván còn lại. Tình hình hiện tại đòi hỏi phải làm chậm lại nhịp độ trận đấu, bởi vì có rất nhiều điểm số, kể cả những điểm cảm giác tấn công của mình. Cuối cùng, Sasha liên tục tung ra những cú giật thuận tay, khiến đàn chị phải trả bóng lỗi. Sasha thắng ván thứ 3 với tỷ số áp đảo 11-3. Tuyệt vời với tỷ số 11-3. Như vậy thì Tôn Doanh Sa đã gỡ lại được một ván. Tỷ số lúc này là 2-1 và trận đấu bước vào ván thứ 4. Tôn Doanh Sa, chú sư tử đang say ngủ, cuối cùng cũng đã tỉnh giấc. Ngay sau đó, Tiểu Ma Vương đã không cho đàn chị thêm bất kỳ cơ hội nào. Giật bóng, chặn bóng, lại giật bóng, quá đẹp. Cô ấy tiến lên một mạch như vũ bão, nhanh chóng dẫn 14 và có được điểm quyết định ván đấu. Quá bất lực trước những cú tấn công của Sasha, đàn chị đã tự phát bóng hỏng. Tôn Doanh Sa thắng với tỷ số 11-4, thắng ván thứ 4 và săn bằng tỷ số chung cuộc, đưa trận đấu vào ván quyết định. Tôn Doanh Sa càng đánh càng thăng hoa. Mỗi quả bóng cô ấy đánh ra cứ như một quả tên lửa đáp chính xác xuống mặt bàn. Lão tướng Hàn Oánh hoàn toàn không thể chống đỡ. Giật bóng, chặn bóng, tôi sẽ tiếp tục tấn công. Quá đẹp, một pha bóng xuất sắc. Nụ cười đã trở lại. Wow, một pha bóng quá hay. Tuyệt vời. Cuối cùng, với cú tấn công thẳng đầy uy lực 2 ván, thắng liên tiếp 3 ván, dù tình thế có khó khăn đến mấy, cô ấy vẫn đánh bại Hàn Oánh với tổng tỷ số 3-2. Bạn luôn có thể tin tưởng vào một Tôn Doanh Sa bản lĩnh